Đây là một bí ẩn kéo dài hơn 300 năm và nếu tính thế kỷ thì nó đến từ tận thế kỷ 17 sang thế kỷ 18, 19, 20 rồi đến bây giờ là thế kỷ 21. Kênh đào Kra của Thái Lan. Có lẽ bạn đã nghe đến nó ở đâu đó. Đây là một dự án được ví như kênh đào Panama của châu Á, hứa hẹn thay đổi hoàn toàn bản đồ hàng hải thế giới, biến Thái Lan trở thành trung tâm giao thương toàn cầu. Nhưng điều kỳ lạ là dù nó được đề xuất từ tận thế kỷ 17, sang đến tận thời điểm này, nó vẫn chỉ là một giấc mơ trên giấy và có thể vài trăm năm nữa cũng vẫn vậy. Tại sao? Điều gì đã ngăn cản Thái Lan biến ý tưởng này trở thành hiện thực trong hơn 300 năm qua? Chính xác là gần 350 năm. Trước tiên, để hiểu tại sao kênh đào Kra lại quan trọng đến vậy và được nhắc đến nhiều đến thế, chúng ta cần phải nhìn vào một bức tranh lớn của Đông Nam Á. Ở đây có eo biển Malacca, một con đường biển rất nhộn nhịp, được mệnh danh là xa lộ của đại dương. Eo biển này thì hàng hóa đi qua đây đủ thứ, từ dầu mỏ Trung Đông đến iPhone của Trung Quốc. Eo biển này là huyết mạch của thương mại thế giới, kết nối Ấn Độ Dương với Thái Bình Dương. Nhưng eo biển Malacca không phải lúc nào cũng là một con đường dễ đi. Nó dài hàng trăm km, cong queo và đôi khi đông nghẹt như giờ cao điểm ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, như là với tàu bè. Chưa kể, khu vực này còn có nguy cơ cướp biển và gặp nhiều tai nạn. Thế là từ hàng trăm năm trước, người ta đã mơ ước, sao không đào một con kênh xuyên qua eo đất Kra, phần đất hẹp nhất của Thái Lan, để tạo thành một lối đi tắt. Eo đất Kra nằm ở miền Nam Thái Lan, chỉ rộng từ gần 50 cho đến khoảng 120 km, nối vịnh Thái Lan ở phía đông với biển Andaman ở phía tây. Nếu đào một con kênh ở đây, tàu bè sẽ tiết kiệm được khoảng 1.200 km di chuyển, tương đương với 2-3 ngày đi biển và tất nhiên là giảm chi phí vận chuyển đáng kể. Không chỉ thế, kênh đào này còn biến Thái Lan trở thành trung tâm hàng hải mới, cạnh tranh trực tiếp với Singapore. Đây là một siêu dự án đòi hỏi công nghệ lớn, hàng tỷ đô tiền và sự đồng thuận cả trong lẫn ngoài nước. Và chính những thứ này đã khiến kênh đào Kra trở thành một giấc mơ chưa bao giờ biến thành hiện thực trong hơn 300 năm qua. Câu chuyện của kênh đào Kra bắt đầu từ năm 1677, rất lâu rồi, thời mà Thái Lan còn là vương quốc Ayutthaya, một trong những vương quốc hùng mạnh bậc nhất ở Đông Nam Á. Vua Narai là một vị vua rất tiến bộ, đã nghĩ đến việc đào kênh để tăng cường giao thương với châu Âu, đặc biệt là với Pháp. Còn Việt Nam thời này vẫn đang là Trịnh Nguyễn phân tranh. Thế mới thấy tư duy của người Thái Lan thật là không đùa được. Sau đó thì ông đã mời một người kỹ sư Pháp đến để khảo sát địa hình. Nhưng sau khi lặn lội khắp eo đất Kra, vị này đã lắc đầu. Thế là ý tưởng bị xếp xó như một giấc mơ đẹp nhưng quá xa vời. Sang đến thế kỷ 19, khi các đế quốc châu Âu bắt đầu để mắt đến Đông Nam Á, kênh đào Kra lại được khơi dậy. Năm 1858, cũng là năm mà Pháp xâm lược Việt Nam, thì người Anh lúc đó đang kiểm soát Singapore, bắt đầu mơ về một con kênh để tăng cường vị thế của mình. Nhưng rồi chính họ lại ký một hiệp ước với Thái Lan vào những năm sau đó, cấm xây kênh đào để bảo vệ lợi ích của cảng Singapore. Đến thế kỷ 20, kênh đào Kra liên tục được các chính phủ Thái Lan lôi ra thảo luận, rồi lại cất vào ngăn kéo. Sau Thế chiến thứ hai, Thái Lan một lần nữa lại muốn xây kênh để khẳng định vị thế trong khu vực, nhưng chiến tranh lạnh và những vấn đề nội bộ khiến dự án bị hoãn lại. Nhưng năm 1970, khi kênh đào Panama và kênh đào Suez đã chứng minh được giá trị, Thái Lan rất sốt ruột, họ lại dục dịch, nhưng lần này vấn đề tiền bạc và công nghệ lại ngăn cản họ. Thế kỷ 21, vị thủ tướng nổi tiếng Thaksin Shinawatra, người đã từng mua câu lạc bộ Manchester City và người luôn có những ý tưởng táo bạo, đã rất hào hứng với kênh đào Kra. Ông thậm chí còn mời những nhà đầu tư quốc tế bao gồm Trung Quốc đến để mà bàn bạc. Nhưng rồi năm 2006, ông bị lật đổ trong một cuộc đảo chính và dự án lại đi tong. Lần gần nhất, vào quãng năm 2020-2021, Hiệp hội Kênh đào Thái Lan lại thúc đẩy dự án với các kế hoạch rất tỉ mỉ, nhưng chính phủ Thái Lan sau khi cân nhắc đã chọn một giải pháp khác. Tóm lại, trong hơn 300 năm, kênh đào Kra giống như một bộ phim bom tấn được quảng cáo rầm rộ, lên poster rất nhiều, tung cả trailer, nhưng bản phim chính thì chưa bao giờ ra rạp. Vậy điều gì đã khiến dự án này bị mắc lại? Chúng ta sẽ cùng đào sâu vào từng rào cản, nhưng từng rào cản này thì đều là những rào cản khổng lồ ảnh hưởng đến kênh đào Kra của Thái Lan. Đầu tiên là một bài toán mà chúng ta nhìn vào bản đồ sẽ thấy, đó là bài toán địa lý. Hãy nói về địa lý của eo đất Kra. Eo đất Kra không phải là một đồng bằng phẳng lì mà là một dải đất có núi, có rừng nhiệt đới và thậm chí có cả những khu vực với đá granite. Để đào một con kênh dài khoảng 100 km, sâu 25 cho đến 30 m và rộng đủ cho 2 con tàu container khổng lồ đi qua, thì Thái Lan sẽ phải di rời hàng tỷ tấn đất đá. Hãy so sánh với kênh đào Panama dài khoảng 80 km thì cũng mất một thập kỷ để xây với công nghệ hiện đại đầu thế kỷ 20. Kra còn phức tạp hơn
Vì địa hình đồi núi và hệ thống sông ngòi dày đặc, khu vực này có rất nhiều những con sông nhỏ đổ về hai phía vịnh Thái Lan và biển Andaman, tạo ra nguy cơ trầm tích, làm kênh bị tắc nếu mà không nạo vét liên tục. Kênh đào Suez nằm ở sa mạc khô cằn thì còn dễ bảo trì, còn kênh đào Kra nằm giữa rừng nhiệt đới, mưa lũ quanh năm. Đây quả thật là một cơn ác mộng cho các kỹ sư. Hồi thế kỷ 17, khi ý tưởng đào kênh được nhen nhóm thì công nghệ đào còn thô sơ, chủ yếu dùng sức người và thuốc nổ. Nhưng với cả máy móc hiện đại ngày nay thì dự án này vẫn là một thách thức lớn. Chưa kể, việc xây kênh đòi hỏi cảng phụ trợ, âu tàu và hệ thống quản lý giao thông hàng hải phức tạp. Tóm lại về mặt kỹ thuật, đây vẫn là một bài toán rất khó, kể cả ở thời đại này. Mà cái gì làm khó thì lại đi kèm với chi phí lớn, và đó chính là vấn đề tiếp theo, vấn đề tiền bạc. Theo ước tính gần đây, xây kênh đào Kra sẽ tốn khoảng trên dưới 30 tỷ đô la Mỹ, thậm chí có thể lên đến 35 tỷ đô la Mỹ. Để dễ hình dung, ngân sách của Thái Lan trong một năm là vào khoảng 90 tỷ đô la Mỹ, tức dự án này có thể tiêu hết 1/3 ngân sách của cả đất nước Thái Lan. Nhưng chi phí không dừng ở đó, bởi vì xây xong còn phải chi hàng trăm triệu đô mỗi năm để nạo vét kênh, bảo trì cơ sở hạ tầng và đảm bảo giao thông hàng hải an toàn. Nếu quản lý không tốt thì kênh đào có thể trở thành một hố đen tài chính của Thái Lan. Mà Thái Lan thì lại không phải là một quốc gia rất giàu có như là Mỹ, Trung Quốc hay một nơi nào đó, nên việc huy động vốn là một bài toán đau đầu với họ. Họ có thể vay tiền từ ngân hàng thế giới hoặc hợp tác với những nước như là Trung Quốc, Nhật Bản, Mỹ, nhưng điều đó dẫn đến vấn đề kế tiếp, đó là câu chuyện địa chính trị. Thái Lan không phải là một quốc gia có tiếng nói quá lớn trên trường quốc tế, thế nên chuyện của Thái Lan không chỉ là chuyện của nước này mà còn là một bàn cờ địa chính trị liên quan đến cả khu vực và thế giới. Nếu kênh được xây, eo biển Malacca sẽ mất đi một phần lưu lượng tàu và điều này khiến những nước láng giềng lo sốt vó. Singapore, một trong những cảng biển lớn nhất thế giới, kiếm hàng tỷ đô mỗi năm từ eo biển Malacca, sẽ lo lắng, mà sau Singapore là ai? Nếu kênh đào Kra mọc lên, tàu sẽ đi tắt qua Thái Lan và Singapore có thể mất đi vị thế vàng. Malaysia và Indonesia cũng không muốn kênh đào xuất hiện vì các cảng của họ sẽ bị cạnh tranh trực tiếp. Thế nên Malaysia đã đầu tư hàng tỷ đô để nâng cấp cảng Klang của mình. Họ không đời nào muốn Thái Lan vượt mặt. Vì thế những nước này luôn tìm cách gây áp lực ngoại giao để buộc Thái Lan nghĩ lại. Nhưng chuyện không chỉ dừng lại ở đây. Trung Quốc với tham vọng mở rộng ảnh hưởng qua sáng kiến vành đai và con đường, từng đề nghị tài trợ xây kênh này. Năm 2015 có tin đồn Trung Quốc muốn đầu tư khoảng 28 tỷ đô, nhưng Thái Lan thì lại sợ. Nếu mà để Trung Quốc tham gia, liệu kênh đào có thể trở thành công cụ để Trung Quốc kiểm soát khu vực hay không? Trong khi đó, Mỹ, Nhật và Ấn Độ cũng không muốn Trung Quốc nắm kênh đào vì nó sẽ thay đổi cán cân quyền lực ở Ấn Độ Dương. Và bạn đã thấy, Thái Lan đang rơi vào thế bí. Xây thì bị sức ép từ nhiều phía, mà không xây thì lại sợ bỏ lỡ cơ hội. Giả sử mà kênh đào Kra được xây và do Trung Quốc cấp vốn chẳng hạn, nó có thể trở thành nơi Trung Quốc triển khai những lực lượng của mình. Ngược lại, nếu Mỹ hay Nhật Bản mà nhảy vào, Trung Quốc lại phản đối kịch liệt. Thái Lan là một người đứng giữa làn ranh và phải cân nhắc từng bước đi. Ngay cả khi có xây được rồi thì một bài toán nữa cũng đặt ra, đó là bài toán về mặt môi trường. Đây là một trong những khu vực đẹp nhất của Thái Lan, được mệnh danh là viên ngọc của Đông Nam Á. Khu vực này có rừng ngập mặn, có rạn san hô rực rỡ và những bãi biển nổi tiếng. Và điều này liên quan đến việc gì? Nó liên quan đến du lịch của Thái Lan. Nếu đào kênh, hàng triệu hecta rừng và hệ sinh thái biển của Thái Lan sẽ bị phá hủy. Ngành du lịch đóng góp hàng chục tỷ đô mỗi năm cho Thái Lan sẽ bị ảnh hưởng nặng nề. Phuket thì cũng không xa chỗ này. Phuket đã đón hơn 10 triệu du khách mỗi năm, mang về hàng tỷ đô. Ai mà muốn đến một nơi đầy tàu container và có nguy cơ bị tràn dầu. Chưa kể, nghề cá ở hai phía vịnh Thái Lan và biển Andaman, vốn nuôi sống hàng triệu người cũng sẽ điêu đứng. Hơn nữa, kênh đào này có thể làm thay đổi dòng chảy và hệ sinh thái. Một nghiên cứu vào năm 2018 thậm chí còn cảnh báo rằng kênh đào có thể làm tăng nguy cơ sóng thần ở khu vực biển Andaman. Mà khu vực này thì đã chịu thảm họa sóng thần vào năm 2004, ai cũng sợ. Các tổ chức môi trường quốc tế đã lên tiếng phản đối, khiến Thái Lan lại cần phải cân nhắc kỹ lưỡng hơn nữa. Và một vấn đề này, một vấn đề mà người Thái luôn lo lắng, đó là vấn đề chia cắt đất nước. Eo đất Kra nằm ngay ranh giới giữa miền Nam Thái Lan. Miền Nam này có gì? Miền Nam này có cộng đồng người Hồi giáo. Cộng đồng này vốn đã có những khoảng cách với phần còn lại của đất nước Thái Lan, nơi người Phật giáo chiếm đa số. Khu vực này ở một số tỉnh vốn đã bất ổn vì các phong trào ly khai. Nếu kênh đào được xây, nó sẽ tạo thành một ranh giới vật lý chia tách miền Nam khỏi Thái Lan. Điều này lại làm bùng nổ căng thẳng, thậm chí là dẫn đến xung đột ở mức độ cao hơn. Người ta lo ngại rằng kênh đào này sẽ trở thành một điểm yếu chiến lược, dễ bị tấn công nếu mà chẳng may có chiến tranh. Ví dụ, một nhóm phiến quân sẽ kiểm soát kênh và họ có thể cắt đứt giao thương của Thái Lan.
Và người Thái thì không muốn tự đào một ranh giới để chia cắt đất nước của mình. Một con kênh dài cả 100 cây số chạy ngang qua khu vực bất ổn sẽ cần bao nhiêu lực lượng an ninh để bảo vệ? Và nếu kênh bị tấn công, hậu quả sẽ như thế nào? Đào xong không ai đi qua đây thì sao? Đây là lý do khiến nhiều chính trị gia Thái Lan dù ủng hộ kênh đào thì vẫn phải chùn bước. Và chính trị nội bộ Thái Lan cũng là một rào cản lớn. Thái Lan thì đảo chính liên tục. Trong hàng trăm năm qua, Thái Lan trải qua nhiều biến động, đảo chính, thay đổi chính phủ, bất ổn xã hội. Thậm chí chỉ tính chưa đầy một thế kỷ, Thái Lan đã có hơn 20 cuộc đảo chính. Và mỗi lần thay đổi chính phủ thì ưu tiên của chính phủ cũng thay đổi theo. Ví dụ như Thủ tướng Thạc Sỉn từng rất ủng hộ kênh đào, nhưng sau khi bị lật đổ, dự án lại bị bỏ quên. Rồi là dân Thái Lan rất sợ các quan chức sẽ tham nhũng. Nhiều dự án lớn ở Thái Lan từng bị chỉ trích vì làm thất thoát ngân sách. Và kênh đào Kra với chi phí hàng tỷ đô dễ trở thành miếng mồi ngon cho những nhóm lợi ích. Điều này khiến người dân Thái Lan vốn đã mệt mỏi với chính trị lại càng nghi ngờ về tính khả thi của dự án. Không đào kênh Kra và vẫn muốn thông hai bên thì giải pháp ở đây là gì? Thấy kênh đào Kra có quá nhiều vấn đề, Thái Lan đã quay sang một ý tưởng khác, đó là cầu đất liền. Dự án này trị giá cũng gần 30 tỷ đô, kết nối hai cảng nước sâu, đó là cảng Chumphon ở vịnh Thái Lan và cảng Ronon ở biển Andaman bằng một hệ thống đường bộ và đường sắt dài khoảng gần 100 km. Ý tưởng là thay vì đào kênh, Thái Lan sẽ xây một xa lộ trên đất liền. Tàu đến một bên, hàng hóa được chuyển lên xe hoặc tàu hỏa, chạy qua eo đất Kra rồi xuống tàu ở bên còn lại. Dự án này hứa hẹn tiết kiệm thời gian, ít tác động đến môi trường hơn và tránh được những vấn đề địa chính trị phức tạp. Cầu đất liền cũng có lợi thế về chi phí, ước tính là rẻ hơn so với kênh đào Kra và dễ thu hút vốn đầu tư hơn. So với kênh đào Kra, cầu đất liền rõ ràng là một lựa chọn an toàn hơn, ít tranh cãi hơn và có khả năng trở thành hiện thực cao hơn. Các bạn nghĩ sao? Nếu là Thái Lan, bạn sẽ chọn xây cầu đất liền hay là đào kênh? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh và chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.